Chào các bạn, mình đã có những video chia sẻ về bệnh phụ khoa, và để cho công bằng hôm nay mình muốn nói về nam khoa. Nếu phụ khoa có những vấn đề khó nói thì nam khoa cũng không phải dễ dàng gì. Tuy nhiên mình biết được cái gì thì mình nói cái đó, và hy vọng là không quá nhiều sơ sót. Những cái bệnh nam khoa mà chúng ta vẫn thường gặp, thí dụ như là bệnh viêm bàng quang, hoặc là viêm tinh hoàn, sa tinh hoàn, hoặc là đau nhức tinh hoàn, rồi các bệnh của tuyến tiền liệt, thí dụ như là viêm tuyến tiền liệt, vì đại tuyến tiền liệt, u nang tuyến tiền liệt, hoặc là ung thư tuyến tiền liệt, hoặc ung thư dương vật, hoặc là những cái bệnh của bao quy đầu, thí dụ như là hẹp bao quy đầu, viêm bao quy đầu, hoặc là bị viêm niệu đạo, hẹp niệu đạo. Và cũng có những cái bệnh thuộc về sinh lý, thí dụ như là yếu sinh lý, rối loạn cương dương, kể cả hiếm muộn và nhiều bệnh lý khác nữa. Trước khi tìm hiểu về bệnh lý thì mình nghĩ là chúng ta nên có những cái kiến thức cơ bản về nam khoa. Và mình cũng thưa rằng mình không phải là một bác sĩ hay là một chuyên gia trong lĩnh vực này, vì vậy mà mình chỉ nói ở một cái mức độ tiếp cận để làm cơ sở cho những cái lý giải của mình về sau. Trước hết chúng ta sẽ nói về tinh hoàn. Đây là cơ quan sản sinh ra tinh trùng và là tuyến ở tiết ra hormone testosterone. Và chúng ta ai cũng biết testosterone nó quan trọng như thế nào đối với nam giới. Thứ hai là tuyến tiền liệt nằm ngay dưới bàng quang và nối liền với niệu đạo. Nó có hai chức năng. Chức năng thứ nhất là chức năng sinh dục. Nó tiết ra chất dịch và đóng góp 60% thể tích của tinh dịch. Chức năng thứ hai là chức năng vận chuyển, dẫn tiểu, dẫn tinh, và vì vậy mà nó tham gia vào cái quá trình xuất tinh cũng như là tiểu tiện của cơ thể. Và vì vậy mà nó có cái đóng góp khá là quan trọng trong cái sự vận động cũng như là cái sức sống của tinh trùng. Thứ ba đó chính là dương vật. Đây có thể xem là nhân vật chính, bởi vì nếu không có nhân vật này, hôm nay chúng ta sẽ không đứng đây để nói về nam khoa. Nó là cơ quan niệu sinh dục ngoài, vừa để dẫn tiểu, vừa để phóng tinh dịch, và nó được cấu tạo bởi cái hệ thống mạch máu và thần kinh. Cái cơ chế cương của dương vật nó được kiểm soát bởi cái hệ thống thần kinh tự động. Có những cái sợi thần kinh giao cảm từ đốt sống ngực thứ nhất cho đến đốt thắt lưng ở số 2. Nó kiểm soát cái việc phóng tinh cũng như là cái độ co cứng của dương vật. Bên cạnh đó cũng có một cái đường dẫn truyền thần kinh từ vỏ não xuống đến dương vật. Và đây là cái đường dẫn gây cương tâm lý, có nghĩa là qua việc nhìn và tưởng tượng. Nam giới rất thích nhìn. Bên cạnh đó chúng ta cũng có những bộ phận như túi tinh là nơi dự trữ tinh trùng, tuyến niệu đạo sản xuất ra những cái chất dịch có tính kiềm để giúp trung hòa cái tính axit của nước tiểu nhằm bảo vệ cho tinh trùng, và đồng thời nó cũng tiết ra cái niêm dịch giúp bôi trơn đầu dương vật. Và chúng ta cũng có ống dẫn tinh, nó dẫn tinh trùng từ tinh hoàn lên túi tinh và từ đó đổ vào đoạn gốc của niệu đạo. Đó là những cái kiến thức mà chúng ta cần biết về nam khoa. Mình muốn giới thiệu với các bạn về một số những cái đồ hình phản chiếu cũng như là đồng ứng của diện chẩn. Trên khuôn mặt của chúng ta, hai con mắt phản chiếu của hai tinh hoàn, hai chân mày đó chính là hai ống dẫn tinh, mũi là phản chiếu của dương vật, sống mũi đó chính là niệu đạo. Hai bên thái dương của chúng ta như mình đã từng có lần giới thiệu, nó phản chiếu cơ quan sinh dục nữ, thì hôm nay mình cũng giới thiệu nó cũng phản chiếu cơ quan sinh dục nam. Vì vậy mà vùng thái dương của chúng ta nó vốn rất quan trọng đối với con người. Ở trên khuôn mặt của chúng ta, ngay cằm nó cũng phản chiếu bàng quang, và vì vậy mà ụ cằm nó cũng phản chiếu với tuyến tiền liệt. Ngay trên vùng trán của chúng ta cũng phản chiếu bàng quang, vì vậy mà ngay cái vùng mí tóc trán cũng là phản chiếu của tuyến tiền liệt. Trên khuôn mặt của chúng ta cũng có những cái đồng ứng. Chúng ta có hai lỗ mũi đồng ứng với hai tinh hoàn, và vì vậy mà cái đường giữa mũi cho đến xuống đến nhân trung nó cũng đồng ứng với dương vật.
và hai cái lo tai của chúng ta. Nó là hai quả thận, nó cũng đồng ứng với hai cái tinh hoàng. Và vì vậy mà tiếng Việt của chúng ta nó rất hay. Chúng ta vẫn thường gọi đây là giái tai, phải không? Chúng ta cũng có những cái đồng ứng cơ quan sinh dục nam trên cơ thể. Ngay cái vùng eo lưng của chúng ta nó cũng phản chiếu cơ quan sinh dục nam. Chúng ta biết ngay trên cái vùng thắt lưng đó là hai quả thận, nó cũng tương ứng với hai cái tinh hoàng. Và vì vậy mà cái vùng cột sống nó cũng đồng ứng với dương vật. Và vì vậy mà cái vùng xương cùng nó cũng là tương ứng với đầu dương vật. Và chúng ta cũng có một cái đồng ứng là dương vật, cơ quan sinh dục nam nó tương ứng với thân người. Và điều này nó giải thích đến những cái điều này nó cũng giải thích cho những cái xúc cảm của cơ quan sinh dục nam, nó tác động đến những cái xúc cảm cũng như là những cái phản ứng trên cơ thể người. Chúng ta cũng có thể tạo ra một cái đồng ứng. Ngón tay trỏ đồng ứng với dương vật và nắm tay nó đồng ứng với tinh hoàng. Chúng ta cũng có đồ hình phản chiếu của cơ quan nội tạng trên bàn tay và bàn chân. Vùng số 7 và vùng số 10 màu xanh dương, đó là phản chiếu của thận và bàng quang. Đó là một số những cái đồ hình phản chiếu cũng như là đồng ứng mình muốn giới thiệu với các bạn để giúp cho các bạn trang bị một số kiến thức để sau này khi mình giới thiệu về những bệnh cụ thể, các bạn có thể dễ dàng tiếp cận. Mình mong rằng nó sẽ có ích cho các bạn. Trước khi dứt lời, con xin cảm ơn thầy Tổ Bùi Quốc Châu, người đã phát minh ra phương pháp diện chẩn, làm cái tiền đề để giúp cho cái sự phát triển sau này của diện chẩn. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe.